Nghiên Nghiên, 2 ngày tới anh sẽ đi dạo thêm mấy cửa tiệm khác. Mua thêm ít đồ rồi gửi quà cho em nhé. Mấy món đồ lần trước em đưa anh, chỉ riêng một cái bình đã bán được hơn 20 triệu rồi. Những thứ khác vẫn chưa bán hết đâu. Chiều nay em cũng sẽ đi siêu thị một chuyến, để mua thêm ít nhu yếu phẩm cho anh. Sẵn tiện mua thêm vài món, có thể mang ra tiệm cầm đồ để đổi lấy tiền. Tiệm cầm đồ anh vẫn sẽ ghé qua, nhưng sắp tới anh muốn mở một cửa tiệm để kinh doanh. Thế à, anh định kinh doanh gì vậy? Tạm thời anh vẫn chưa nghĩ kỹ, vì mấy ngày nay anh cũng đã suy nghĩ, dựa vào việc bán các món đồ hiện đại, dù có thể đổi được chút tiền, nhưng không thể cứ đến tiệm cầm đồ mãi được. Của hiếm thì mới quý, một khi tràn lan thì sẽ không còn giá trị nữa. Nhưng mở cửa tiệm thì lại khác, ngày nào cũng có thể mở cửa, ngày nào cũng có tiền thu vào. Anh nói đúng, đang muốn mở tiệm, thì chúng ta hãy cùng bàn bạc kỹ xem, tận dụng tối đa những thứ anh đã có ở đó, tạo ra những thứ ở đó chưa có để bán. Như vậy mới có sức cạnh tranh. Đồng ý anh luôn. Tiệm lương thực, tiệm bánh bao, quán ăn thì trên phố đã có đầy rồi. Nếu anh không làm gì đó đặc biệt, khách hàng sẽ chẳng bao giờ chọn đến chỗ anh tiêu tiền đâu. Nhưng cũng không được làm quá khác biệt. Nếu cứ lấy những thứ mà triều đại này không có, ra bán thì dễ bị người ta nghi ngờ. Điều đó cũng rất bất lợi cho anh. Hay là mình mở tiệm trà sữa đi. Tiệm trà sữa, đúng rồi. Sữa bò và lá trà bên chỗ anh đều có, nhưng chắc chắn chưa có cửa tiệm nào bán trà sữa cả. Nên em nghĩ anh có thể dùng hai thứ đó để làm ra món trà sữa phổ biến ở thời hiện đại của mình. Em tin là sẽ có rất nhiều người yêu thích. Anh xem, thời đại của chúng ta, rất nhiều nơi có tiệm trà sữa. Ngay cổng khu nhà mình cũng có một tiệm đấy thôi. Số người yêu thích món này không hề ít đâu. Làm thêm vài loại hương vị đa dạng nữa, buôn bán chắc chắn sẽ rất khấm khá. Anh nói đúng lắm. Thực sự có thể cân nhắc làm cái này. Anh cũng có thể giống như mấy quán trà ở trên phố kia, mời một tiên sinh kể chuyện đến, kể cho họ nghe những câu chuyện hấp dẫn. Vừa nghe kể chuyện vừa uống trà sữa. Buôn bán chắc chắn sẽ không tệ đâu. Nhắc đến chuyện tiên sinh kể chuyện, em lại nảy ra một ý kiến hay. Em có thể gửi cho anh rất nhiều sách. Những câu chuyện đó chắc họ chưa nghe bao giờ. Nhất định sẽ thu hút được rất nhiều người. Ví dụ như Tây Du Ký, Hồng Lâu Mộng, những thứ họ chưa từng nghe. Mỗi ngày kể khoảng 1 đến 2 buổi, để khơi dậy sự tò mò của khách hàng. Dù là chỉ vì muốn nghe kể chuyện, họ cũng sẽ tìm đến đây mỗi ngày thôi. Có lý lắm, Ngôn Ngôn thật thông minh. Vậy bây giờ, em đi mua ít sách dạy làm đồ ngọt, và cả sách truyện rồi gửi cho anh nhé. Gửi bản điện tử cũng được, anh lưu vào điện thoại là có thể xem luôn. Nếu thuê thêm người làm, thì anh sẽ chép tay ra vài bản. Giang Hồng Nhạn tuy có điện thoại, nhưng cũng chỉ có một FFP nhắn tin là dùng được, nhưng cái khác đều không dùng được, nên chỉ có thể dựa vào cô ấy gửi sang. Lần nữa hẹn Triệu Long đi uống trà nghe kể chuyện. Giang Hồng Nhạn không thấy nha tử tên Lâm Phong đâu. Triệu đại ca, tiểu đệ Lâm Phong, lần này không đi cùng anh sao? Hôm nay nhà cậu ấy có chút việc, nên xin nghỉ rồi. Vậy à, đúng thế. Nghe người ta nói, hình như hôm qua thấy cậu đi ra từ một cửa tiệm trống. Là đang định làm kinh doanh sao? Vâng, Triệu đại ca lần trước nói đúng lắm. Chép sách thuê chỉ kiếm được chút tiền lẻ, nhưng nếu tự kinh doanh thì sẽ kiếm được nhiều hơn. Vậy cậu định làm lĩnh vực gì? Đệ định mở một trà lâu. Đệ cũng định mời một vị tiên sinh kể chuyện, kể cho khách nghe những câu chuyện mới lạ. Triệu Long nghe thấy vậy hào hứng vỗ bàn cái bốp. Hay quá, đợi đệ khai trương, sau này ta nhất định sẽ ghé thường xuyên. Bình thường ta cũng thích đến mấy nơi này uống trà, nghe kể chuyện. Nay đệ cũng mở tiệm, thì ta chắc chắn sẽ qua ủng hộ rồi. Đa tạ Triệu đại ca. Có điều, trên con phố này không chỉ có mỗi một quán trà đâu. Nếu đệ cũng mở nữa, chưa chắc đã cạnh tranh nổi với nhà khác. Một là đệ phải để giá thấp hơn chút, nhưng như vậy thì chẳng kiếm được bao nhiêu tiền. Chuyện này đệ cũng đã tính tới rồi, nên đệ dự định sẽ pha loại trà khác biệt. Chắc chắn là khách khứa chưa từng được uống bao giờ. Triệu Long bỗng thấy hứng thú. Loại trà gì vậy? Bao năm qua ta cũng đi không ít quán trà, uống đủ loại trà rồi. Nếu Giang huynh đệ đã nói là khác biệt, thì chắc chắn là không giống với mấy loại trước đây ta uống. Ta cũng muốn nếm thử xem sao. Đệ xin giữ bí mật một chút, chờ đến khi khai trương Triệu đại ca sẽ rõ thôi. Nghe thấy lời này, Triệu Long càng thêm mong đợi. Vậy khi nào đệ định khai trương? Cửa tiệm thì đã chốt xong rồi, nhưng vẫn còn nhiều việc chưa thu xếp ổn thỏa. Sắp tới đệ phải tìm người dọn dẹp lại cửa hàng, lại còn phải tìm vài người làm. Chắc 2-3 ngày nữa vẫn chưa xong đâu. Giang huynh đệ, nếu đệ cần người, hay là trực tiếp đến chỗ môi giới mà mua, đừng tuyển người làm nữa. Lúc nãy đệ bảo muốn pha loại trà khác biệt, công thức chắc chắn là không giống nhà khác. Người làm tuyển bên ngoài, dù có thể ký khế ước để ràng buộc,
nhưng vẫn khó lòng kiểm soát. Nhỡ đâu bị người ta mua chuộc, rồi làm lộ công thức của đệ ra ngoài. Chẳng phải đệ sẽ chịu thiệt sao? Cứ đi mua người về. Nếu đứa nào dám không nghe lời, đệ muốn xử lý thế nào cũng được. Về mặt này Giang Hồng Nhạn vẫn chưa tìm hiểu qua, cũng chưa từng đến chợ mua người. Ở xã hội hiện đại chủ yếu là thuê mướn. Nhưng ở triều đại này, con người cũng có thể bị mua bán như hàng hóa. Mua một người thì mất khoảng bao nhiêu tiền? Phải xem cậu muốn mua hạng người nào đã. Nếu chỉ làm việc tay chân nặng nhọc, thì một người tầm khoảng 6-7 lạng bạc. Nếu muốn người có chút tay nghề, ví dụ như nấu ăn ngon, hay là biết làm việc thêu thùa, hoặc là ngoại hình ưa nhìn một chút, thì chắc phải từ 15 lạng bạc trở lên. Tính ra cũng khá giống như mua đồ bình thường. Càng tốt thì giá càng cao. Đương nhiên rồi, những người thân phận nô bộc này chẳng khác gì món đồ đâu. Theo luật pháp của triều đại ta, mua người thì vẫn phải đến quan phủ đăng ký đúng không? Đúng vậy, không chỉ phải đăng ký, mà còn phải nộp thuế nữa. Nhưng tiết kiệm hơn nhiều so với việc thuê người làm. Thuê người thì tháng nào cũng phải trả tiền công cho họ. Mua người thì chỉ cần trả tiền một lần thôi. Muốn họ làm việc gì thì họ phải làm việc đó. Nghe triều đại ca nói vậy, tôi thấy mua người cũng khá là hời đấy. Đúng thế, cứ trực tiếp đi mua. Không muốn dùng nữa thì bán đi, lại còn kiếm được thêm một khoản nữa. Vậy tôi sẽ nghe lời triệu đại ca. Hôm nào đó sẽ qua chỗ môi giới xem sao. Tại hậu viện, Giang Hồng Nhạn đang ngồi trên ghế. 6 người hầu đang cung kính quỳ trước mặt anh. Được gọi là lão gia. Cái danh xưng này anh tạm thời vẫn chưa thích nghi được. Cũng không thấy quen chút nào. Nhìn bao nhiêu người quỳ trước mặt mình. Đứng lên cả đi. Đa tạ lão gia. 6 người họ đồng loạt đứng dậy, đứng nép sang một bên đầy cung kính, hơi cúi đầu xuống. Không một ai dám có hành động thừa thãi nào. Hiện tại mới chỉ mua 6 người về, trong đó có 2 người biết nấu ăn, những người còn lại có thể làm việc lặt vặt. Bạch Lộc, Tú Phương, 2 cô biết nấu ăn. Chỗ tôi có vài phương pháp pha trà mới. Tôi giao cái này cho 2 cô, các cô cứ theo những gì ghi trên giấy mà luyện cho tốt. Trong 2 ngày này, ta sẽ viết thêm cách làm một số món ăn đặc trưng. Viết xong ta cũng sẽ giao lại cho các người. Có thể vào bếp làm thử vài lần cho quen. Đợi đến khi khai trương, không được để khách hàng bắt lỗi đâu. Lão gia, chúng con hiểu rồi. Lai Phúc, Tiến Bảo, Tiểu Thất, Thạch Đầu. Sau này 4 người các ngươi ở trong trà lâu, chủ yếu phụ trách tiếp đón khách khứa, bưng trà rót nước, rửa chén đĩa. Còn phải dọn dẹp trên lầu dưới lầu, và cả hậu viện thật sạch sẽ. 4 người hầu còn lại đồng loạt gật đầu. Lão gia, con đã rõ. Trà lâu tạm thời vẫn chưa khai trương. Hôm nay các ngươi cứ ở lại đây, dọn dẹp mọi ngóc ngách cho sạch sẽ. Hậu viện có mấy phòng trống có thể ở lại. Chăn màn và các đồ dùng cần thiết, ta đều đã chuẩn bị sẵn cho các ngươi rồi, chắc là đồ dùng đấy. Đa tạ lão gia. Sau này ở trà lâu các ngươi cứ chăm chỉ làm việc, ta đảm bảo các ngươi được ăn no mặc ấm, cũng sẽ không đối xử tệ bạc với người làm. Nhưng nếu việc ta giao mà làm không tốt, thì cũng sẽ bị phạt đấy. Đã nhớ kỹ cả chưa? Lão gia, chúng con nhớ rồi ạ. Được rồi, đi làm việc đi. Lời vừa dứt, 6 người tản ra, lần lượt đi về phía hậu viện, bắt đầu quét dọn vệ sinh. Đợi thêm một lát, có mấy người thợ đến. Giang Hồng Nhạn vừa gặp họ, liền đưa họ ra hậu viện, chỉ vào khoảng đất trống bên cạnh bếp. Chính là chỗ này, dựa theo bản vẽ của tôi. Xem mấy thứ này lên, các anh xem qua thử, xem mất khoảng bao nhiêu ngày. Mấy người thợ nhận lấy bản vẽ, xem xét thật kỹ, thảo luận một hồi, chắc là khoảng 7-8 ngày. Vậy các anh cứ bắt đầu làm đi. Đồ đạc cần thiết tôi đã chuẩn bị xong cả rồi. Nhưng mà chúng tôi vẫn chưa hiểu lắm. Cái thứ cậu xây này dùng để làm gì vậy? Làm thợ nề bao nhiêu năm nay, nhà cửa hay bếp lò thông dụng tôi đều thấy cả rồi. Nhưng thứ cậu yêu cầu này, chúng tôi chưa từng thấy bao giờ. Nhìn mãi cũng không hiểu là dùng để làm gì. Giang Hồng Nhạn không giải thích quá nhiều. Tôi có việc cần dùng. Anh muốn làm ra thứ gì đó khác biệt, ví dụ như nướng vài loại bánh quy, bánh mì hay pizza. Nhưng mấy ngày nay, anh đã nghiên cứu kỹ cách chế biến những món đồ này. Tận dụng nguyên liệu sẵn có của triều đại này, có thể làm được dù có thiếu 1-2 thứ. Thịnh Ngôn cũng có thể mua từ hiện đại cho anh, sau đó gửi qua đây. Nên anh nhờ người xây một cái lò nướng, sau này có thể dùng để nướng đồ. Khách hàng nếm thử chắc chắn sẽ thích, vì những nơi khác họ không thể mua được. Sau khi đưa con đi mẫu giáo, Thịnh Ngôn ở nhà một mình, quay xong quảng cáo cho nhãn hàng bộ nồi, gửi cho bên nhãn hàng, rồi gửi đồ mua ở siêu thị cho Giang Hồng Nhạn. Em lại mua cho anh không ít nhu yếu phẩm. Tính đến việc sắp tới, anh có thể sẽ kinh doanh trà lâu, nên em cũng mua cho anh rất nhiều. Những vật dụng có thể cần dùng tới, anh có thể lấy ra dùng. Anh nhận được rồi, sao bỗng nhiên mua nhiều thế? Mệt không? Không mệt. Em đi xe mà.